Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh su xê hay là cái bánh bột năng nhân đậu xanh nè. Hương lá dứa, một món bánh được rất là nhiều các bạn yêu cầu. Dai dai, giòn giòn, thơm béo và có cái mùi thơm đặc trưng từ lá dứa nữa. Ngon mà dễ lắm, thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn nha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 500ml nước lá dứa nè, thì các bạn xay ra khoảng 50g lá dứa già. Rồi có thể có thời gian thì mình để tủ lạnh đi, 1 đêm 2 đêm vậy đó. Cái màu lá dứa nó sẽ đẹp và thơm. Tiếp theo là mình có đây 300g bột năng hay là bột mì tinh, cùng với 200g đường, chút xíu muối, mè trắng chút nữa mình rang lên. Bột rau câu giúp cho cái bánh của mình dù để tủ lạnh nó vẫn giòn. Mình có nhân là đậu xanh 150g nấu chín. Dừa khoảng 200g dừa rám nha, nạo nhỏ nhỏ ra, nấu sẵn vậy nè cho nó khô đậu. Rồi sẽ cho đường vô. Cái thao này thì mình chỉ cho một ít thôi để mình pha bột. Rồi thêm chút xíu muối nữa. Còn đường còn lại chút mình còn làm phần nhân. Mình sẽ cho tiếp 300g bột năng vô trong thao luôn. Bột rau câu thì các bạn lường khoảng muỗng cà phê thôi nha, 4g là được rồi. Muỗng vừa vừa vậy đó để tạo độ giòn. 500ml nước lá dứa cho hết vào trong thao luôn. Cái nước lá dứa này các bạn xay mà nếu mà non quá là cái màu nó không đẹp, hấp ba cái bánh nó bị nhạt màu. Cái màu nó phải hơi đậm đậm là mình dùng cái loại lá già đó. Hoặc là có thời gian hơn nữa các bạn cứ xay rồi cái mình để tủ lạnh 2 đêm, nó sẽ lắng xuống mình chắc cái nước trong bỏ đi. Thì cái nước ở bên dưới mình pha thêm nước lạnh vô là được à. Bây giờ cho phần nhân vô trong chảo để bắt đầu mình ướp đường trước luôn. Nhân thì mình dùng 2 loại, đậu xanh và dừa, cho cái bánh nó ngon. Tiếp theo các bạn cũng cho đường vô luôn nha. Dằn thêm chút muối. Trộn đều một cái. Dừa này là mình để tủ đông nên nó hơi đậm chút xíu. Trộn rồi để yên ở đây một chút. Rồi quay qua mình mới bắt lên trên bếp mình sên nha, cho nó tan đường chút xíu là bắt đầu bắt lên trên bếp sên được rồi. Sên nhân thì để lửa vừa thôi, đừng có để lửa lớn, để cho nhân của mình nó chín từ từ nó khô lại. Nếu mà sên lửa áp quá đó là nó chín, nó hơi bị cháy xém thì nhân mình để không được lâu nha. Bắt đầu nó cũng khô lại dần dần rồi nè. Có dừa và đậu xanh nên nhân nó cũng có độ kết dính và nó dẻo nên không có cần phải thêm bột. Vậy là được rồi đó. Tắt bếp thì các bạn cho nó ra cái dĩa luôn cho nó nhanh nguội. Quay trở lại thao bột, bây giờ khuấy đều trở lại. Bột nãy giờ mình để yên nó cũng bị lắng đó. Các bạn khuấy đều lại rồi cái bắt đầu mình cho vào trong chảo. Cái độ sọp cho bột nên là mình phải cho vô chảo lấy trùng. Thêm vào 2 muỗng canh dầu ăn. Đảo đều với lửa vừa trên bếp. Đảo đến khi nào mà bắt đầu nó sệt sệt thì các bạn hãy đảo nhanh tay. Bây giờ thì nó còn lỏng nè, cứ đảo nhẹ nhẹ thôi, nó cũng nhanh lắm Nó có hiện tượng sệt sệt rồi nè. Lúc này nó dậy cái mùi lá dứa thơm quá chừng luôn. Vẫn đảo tiếp nha, cho bột nó khô lại luôn, nó không còn bột ướt là mình tắt bếp. Để bột ở đó cho nó nguội bớt đi, bây giờ mình đi vo viên nhân. Nhân nó nguội trước nè. Mình vo cho nó tròn lại để chút nữa mình gói bánh nha. Đè hơi dẹp dẹp ra. Cái phần nhân này các bạn múc đừng có tới muỗng canh. Tại vì tùy theo cái bánh nữa. Cái khuôn mà nó lớn thì cho nhân lớn. Cứ 2 bột 1 nhân. Chia đều ra. Bột bây giờ nó cũng nguội rồi nè. Các bạn thấy nó dai ngon quá chừng ha. Nó có gần lá dứa luôn Bây giờ mình sẽ lấy nó rồi cái dàn ra. Nhớ thoa chút dầu vào trong tay để nó không có bị dính. Rồi túm đều viên nhân lại nè. Bột này cũng dễ bám lắm, các bạn cứ cho nó các mép nó chạm vào nhau là nó bám Rồi đè nó vô. Vo cho nó hơi tròn lại một chút xíu. Vậy là xong. Mình dùng cái khuôn bánh lăng 100g cho vô luôn. Nhớ quét chút dầu vào trong khuôn ha. Khuôn bánh lăng này thì chịu được nhiệt. Còn nếu kỹ hơn, các bạn dùng khuôn nhôm cũng được, hoặc là khuôn silicon.
Mình cũng làm tương tự vậy đó, túm đều cho nó đừng có ló nhân ra thì mình hấp bánh lên nó mới đẹp. Rồi cho vào trong khuôn, mỗi cái thì mình mỗi cho vào khuôn. Làm xong hết rồi nè. Bánh cũng làm nhanh lắm, mình nắng chút xíu là xong mà. Bây giờ chuẩn bị cái nồi hấp nha, các bạn sẽ cho vô trong cái nồi hấp. Bắt sẵn nước sôi á, thì dễ tính thời gian. Cho hết vô trong rồi bây giờ đem đi hấp thôi à. Các bạn hấp lửa dừa 15 phút là bánh này nó chín, tại mình làm cũng nhỏ gọn à. Quay qua bên đây thì bây giờ mình đi rang cái phần mè trắng để một chút mình cho lên trên bánh á, nó thơm. Mè này rang lửa dừa nha, cho nó thơm từ từ. Nó vàng lên là được rồi, các bạn tắt bếp mình đổ nó ra. Bánh hấp được 15 phút rồi. Bánh bây giờ nó chín nè, thơm nhất cái mùi lá dứa các bạn ơi. Wow, cái màu cũng đẹp nữa nè, mình làm hoàn toàn từ lá dứa tươi già luôn nên nó đẹp vậy đó. Không dùng màu thực phẩm đâu nha. Nhìn hấp dẫn quá. Bánh mà có lá dứa hấp ra là nó thơm bát ngát luôn. Mình dùng cái màng bọc nha. Màng bọc thực phẩm mình sẽ bọc nó lại từng cái bánh, nhớ là phải bánh nguội các bạn mới lấy ra mình bọc. Rải lên một ít mè. Cái bánh này nó không có dính đâu, mình có thoa dầu nên là lấy ra nó cũng dễ lắm. Khi bánh nguội là tự động nó tróc khỏi khuôn. Cho nó ra, mỗi một cái bánh thì mình bọc nó lại. Ăn nó tiện mà nó không có bị dính dơ nữa. Bánh này á các bạn để tủ lạnh ăn vẫn ngon luôn nha. Mình ăn không hết trong ngày, cứ để vào ngăn mát tủ lạnh đi, ăn ngon lắm, nó dai dai giòn giòn. Gói xong hết là rất là tiện, khi ăn mình lấy ra nó không có bị dính tay mà ăn nó lại gọn gàng và ngon miệng nữa. Bánh su xê hay là bánh ít ngọt, bánh ít giòn, một món bánh ngon được làm từ bột năng kết hợp với lá dứa. Chỉ với vài nguyên liệu đơn giản mà cho ra món bánh ngon. Bởi vậy người ta nói bánh truyền thống Việt Nam vừa ngon vừa dễ mà lại đơn giản nữa, không có tốn kém nhiều nguyên liệu cầu kỳ gì hết á. Nhưng đậu xanh và dừa bên trong thì nó béo bùi nè, ngọt thơm. Lớp lá dứa bên ngoài thì dai dai giòn giòn, ngọt nhẹ nhẹ, kết hợp với nhân nữa là nó hài hòa. Ăn ngon lắm các bạn, mình có cho thêm bột rau câu vô á nên nó giòn giòn. Hấp dẫn lắm, làm đơn giản mà ngon cực kỳ luôn. Bánh này thì mình cũng đã chia sẻ nhiều cách, nhưng mà với cái cách bột rau câu thì mình thấy để tủ lạnh ăn ngon. Để trong ngăn mát tủ lạnh các bạn ăn được 3 ngày nha. Ngon mà dễ ha. Thơm phức cái mùi lá dứa à. Bột á nó giòn giòn thơm thơm, có thêm mè vô nữa nó càng giòn giòn thơm thơm nữa. Nhân đậu xanh và dừa, hoặc là các bạn dùng thêm dừa nạo sợi á, mình cho vào trong bột cũng ngon luôn. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi ủng hộ kênh, vui lòng đăng ký ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 nha. Và mời các bạn bấm vào góc trái video hoặc là bấm vào ảnh kênh chuyển đến cửa hàng lựa chọn nhiều sản phẩm mua ủng hộ mình với nha. Bây giờ thì xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.